Xin chào tất cả các bạn. Gần đây, cộng đồng sử dụng tiếng Việt của chúng ta đều đang bàn luận sôi nổi về vấn đề cải cách giáo dục và hôm nay chúng ta cùng bàn bạc về vấn đề đó. Đầu tiên, chúng ta nên hiểu về tiếng Việt. Tiếng Việt bao gồm chữ viết và tiếng nói theo dòng chảy của lịch sử, trong khi Thái Lan, Lào, Campuchia bị ảnh hưởng của văn hóa chữ Phạn, thì Việt Nam chung nhóm với Trung Quốc, Nhật Bản, Hàn Quốc, Triều Tiên bị ảnh hưởng của văn hóa chữ Hán. Sau thời gian đầu mượn chữ Hán, Việt Nam sáng tạo ra chữ Nôm và sử dụng bắt đầu từ thế kỷ thứ 8. Tới thế kỷ thứ 13, người Việt Nam nở rộ dùng chữ Nôm để sáng tác văn học và một trong những tác phẩm nổi tiếng đó là Truyện Kiều của Nguyễn Du. Tới thế kỷ thứ 17, chữ quốc ngữ được đưa vào từ một nhà truyền giáo, bắt đầu phổ biến từ thế kỷ thứ 19 và được tiếp tục dùng cho tới ngày hôm nay. Vậy có 3 loại văn từ dùng để ghi chép lại tiếng Việt, đó là chữ Nôm, chữ Hán và chữ quốc ngữ. Sau khi hiểu về lịch sử của tiếng Việt, bây giờ chúng ta sẽ cùng thảo luận về vấn đề cải cách tiếng Việt. Cải ở đây là cải thiện, cải tiến, thay đổi. Cách ở đây là phương pháp, cách mạng. Vậy sẽ có rất nhiều hướng cho các nhà nghiên cứu học. Chẳng hạn như người Việt cổ có thời gian theo chữ Phạn hay không, và chữ viết đó được viết như thế nào. Có nên đưa chữ Nôm vào môn học chọn lựa cho các em muốn đọc hiểu được chữ Nôm được ghi ở bia đá, nhà chùa có mặt ở khắp nơi trên Việt Nam hay không? Nên hay không chuẩn hóa chữ viết tiếng Việt trong quốc tế nhằm mục đích thể hiện rõ ràng hơn một số dấu trong ngôn ngữ tiếng Việt, và công việc đó chúng ta có thể tự tìm hiểu và cùng nhau thảo luận. Nhưng trong phân công công việc, đó là công việc của các nhà nghiên cứu của Viện Ngôn ngữ học, thì họ được đào tạo, được trả lương cho việc đó. Như Viện Ngôn ngữ học ở Việt Nam được thành lập từ năm 1968. Vậy tiếng Việt hiện nay có vấn đề hay không mà cần cải cách? Đương nhiên tiếng nói không có vấn đề và chúng ta không thể cải cách. Chúng ta đang bàn ở đây đó là vấn đề chữ viết. Xét về vấn đề cá nhân, mình không phải là một nhà nghiên cứu, công việc của mình không phải là nghiên cứu về ngôn ngữ và mình không được trả lương về việc đó. Nhưng mình cũng như các bạn có quyền được thảo luận về vấn đề đó. Và mình thấy một số điểm như Bác Hồ viết đường cách mệnh, cách với chữ K. Vậy chúng ta có nên hay không viết lại thành đường cách mạng, hay như dùng y ngắn hay y dài trong từ kỷ niệm, đánh dấu sắc ở đâu, O hay A trong từ văn hóa. Đó là một trong những ví dụ để nói về chữ viết tiếng Việt hiện nay, là một phần trong sự phong phú của tiếng Việt. Đôi khi chữ viết không có cùng một mẫu số chung, nhưng mấu chốt là khi chúng ta nói chuyện, chúng ta giao tiếp đều có thể hiểu được lẫn nhau. Nếu bạn muốn dùng chữ viết để miêu tả chính xác âm thanh mà bạn đang nói, vậy bạn giải thích như thế nào về chữ tượng hình mà một số quốc gia hiện nay như Trung Quốc, Nhật Bản, Hàn Quốc, Hy Lạp hiện vẫn đang dùng hiện nay? Bạn vẫn tiếp tục nói mình dùng chữ Latin tượng thanh. Vậy tại sao trong tiếng Anh chaos lại viết thành CHAOS? Hay sự nối âm trong tiếng Pháp tạo nên sự khó khăn cho người học? Lấy một ví dụ như bạn sẽ viết như thế nào nếu mình nói comment allez-vous? Mỗi một ngôn ngữ có một quy luật riêng của nó, chứ không phải ngôn ngữ đó có vấn đề, và tiếng Việt cũng như vậy. Và lần đầu tiên khi mình nghe thấy thông tin cải cách tiếng Việt, mình tiếp nhận một cách rất là bình thường, vì mình hiểu rằng đó chỉ là một trong số vô vàn những nghiên cứu của những nhà nghiên cứu ngôn ngữ học. Vấn đề chỉ là thông tin này được đưa ra ánh sáng và một số thông tin khác thì không. Và mình cũng cảm thấy bình thường khi lần đầu tiên nghe không hiểu những từ các bạn trẻ hay dùng như bánh bèo, dìm hàng, chém gió, đáng lòng. Mình chỉ nghe, phân tích, tiếp nhận và sau đó là bổ sung vào vốn từ vựng của mình, chứ không ném đá kiểu như phá hoại sự trong sáng của tiếng Việt. Và mình chỉ phản ứng, đấu tranh quyết liệt khi nghe thấy một thông tin chính thống để trưng cầu ý kiến nhằm mục đích đưa ra một quyết định mà cá nhân mình nghĩ là không thích hợp. Và mình hy vọng khi các bạn gặp một vấn đề, một quan điểm mới, sau khi qua quá trình phân tích, dù bạn đồng ý hay phản đối, thì bạn hãy lên tiếng với tinh thần thảo luận, cùng nhau giải quyết vấn đề, có căn cứ, có văn hóa. Có câu rằng thế giới sẽ xấu đi nếu những người tốt không lên tiếng.